Messi giải cứu nhà vua. Argentina thoát hiểm trước Cape Verde sau 120 phút nghẹt thở. Chỉ còn ít phút nữa thôi, người hâm mộ bóng đá thế giới đã có thể chứng kiến một trong những cú sốc lớn nhất lịch sử World Cup. Trên sân Hard Rock tại Miami, nhà đương kim vô địch Argentina đã phải trải qua 120 phút căng như dây đàn mới đánh bại được Cape Verde với tỷ số 3-2 để giành quyền vào vòng 16 đội. Site Turn Search, Turn News 15. Đây không ai đội bóng số 1 thế giới. Trái lại, đó là trận đấu mà Argentina nhiều thời điểm rơi vào trạng thái bế tắc trước lối chơi phòng ngự tổ chức chặt chẽ, tinh thần thi đấu quả cảm và khả năng phản công đầy tốc độ của đại diện châu Phi. Cape Verde, đội tuyển lần đầu tiên góp mặt tại một kỳ World Cup, đã buộc Lionel Messi cùng các đồng đội phải sử dụng toàn bộ bản lĩnh và kinh nghiệm của một nhà vô địch mới có thể đi tiếp. Site Turn Search, Turn News 18. Ngay từ En chủ động cầm bóng và triển khai thế trận quen thuộc, Lionel Scaloni vẫn trung thành với triết lý kiểm soát bóng, tổ chức tấn công từ tuyến dưới và khai thác khoảng trống bằng những pha di chuyển linh hoạt của hàng tiền vệ. Tuy nhiên, điều khiến giới chuyên môn bất ngờ chính là sự bình tĩnh của Cape Verde. Họ không hề lao lên tranh chấp một cách vội vàng mà kiên nhẫn duy trì khối phòng ngự thấp, giữ cự ly đội hình hợp lý và buộc Argentina phải đưa bóng ra hai biên thay vì xuyên phá trực diện vào trung lộ. Site Turn News, Turn Search. Trong hơn bóng nhiều hơn nhưng số cơ hội thật sự rõ ràng không nhiều. Messi liên tục lùi sâu để nhận bóng, tìm cách kéo giãn hệ thống phòng ngự đối phương trước khi bất ngờ tăng tốc ở những khoảng trống vừa được mở ra. Phút 29, sự khác biệt cuối cùng cũng xuất hiện. Từ một pha phối hợp nhanh, Lionel Messi thoát xuống thông minh trước khi thực hiện pha khống chế gọn gàng và dứt điểm quyết đoán, mở tỷ số cho Argentina. Đó tiếp tục là khoảnh khắc cho thấy giá trị của một siêu sao có thể tạo ra khác biệt chỉ bằng một tình huống xử lý. Bàn thắng giúp Argentina giải tỏa áp lực nhưng hoàn toàn không làm lung lay tinh thần của Cape Verde. Site Turn News. Bước sang một kịch bản rất khác. Cape Verde bắt đầu đẩy cao tốc độ trong các pha chuyển trạng thái. Họ không kiểm soát bóng nhiều, nhưng mỗi lần giành lại bóng đều triển khai rất trực diện, tận dụng tốc độ của các cầu thủ tuyến trên để khai thác khoảng trống phía sau hàng phòng ngự Argentina. Phút 59, nỗ lực ấy được đền đáp. Leroy Duarte tận dụng tốt cơ hội trong một pha phản công nhanh để quân bình tỷ số 1-1, khiến cả sân Hard Rock lặng người. Argentina lần đầu tiên tại vòng knockout 2026 bị đặt vào thế phải rượt đuổi trong một trận đấu mà họ được đánh giá vượt trội về mọi mặt. Site Turn New 15 Turn Search, khoảng thông kiến sức ép ngày càng lớn từ Argentina. Lionel Scaloni liên tục điều chỉnh nhân sự nhằm tăng cường sức tấn công, trong khi Cape Verde vẫn giữ được sự tập trung đáng nể. Trung tâm hàng phòng ngự của đại diện châu Phi chơi đầy quả cảm. Còn thủ môn Vozina tiếp tục có một buổi tối xuất sắc với nhiều pha cứu thua quan trọng, giúp đội bóng của mình đứng vững trước hàng loạt đợt hãm thành của nhà vô địch thế giới. Site Turn Search 2, Turn News 18. Tiếng còi sự ngỡ ngàng của rất nhiều người. Tỷ số vẫn là 1-1. Argentina buộc phải bước vào hiệp phụ trước một Cape Verde đang viết nên câu chuyện cổ tích của riêng mình. Nhưng điều đáng nói hơn cả không nằm ở tỷ số. Điều khiến trận đấu này trở nên đặc biệt chính là cách Cape Verde khiến một ứng cử viên vô địch phải thay đổi hoàn toàn cách tiếp cận trận đấu. Đó không còn là cuộc đấu giữa đội mạnh và đội yếu, mà đã trở thành màn so tài chiến thuật, nơi mỗi khoảng trống, mỗi pha di chuyển và mỗi quyết định thay người đều có thể làm thay đổi số phận của cả trận đấu. Sau 90 phút thi đấu chính thức, mọi tính toán chiến thuật gần như bị xóa nhòa bởi yếu tố thể lực và bản lĩnh. Nhưng chính trong hoàn cảnh khắc nghiệt ấy, những khác biệt về tổ chức đội hình và khả năng điều chỉnh của ban huấn luyện lại được bộc lộ rõ ràng nhất. Lionel Scaloni hiểu rằng nếu tiếp tục triển khai bóng với tốc độ chậm như trong phần lớn thời gian trước đó, Argentina sẽ càng rơi vào thế bế tắc. Vì vậy, nhà cầm quân của Albiceleste yêu cầu các học trò tăng tốc độ luân chuyển bóng, kéo giãn khối phòng ngự của Cape Verde bằng những pha đảo cánh liên tục, đồng thời đưa thêm nhiều cầu thủ xâm nhập vòng cấm ở các tình huống bóng hai. Cape Verde vẫn trung thành với hệ thống phòng ngự lùi sâu.
khoảng cách giữa các tuyến luôn được duy trì rất chặt chẽ. Khi không có bóng, gần như toàn bộ đội hình lập tức thu hẹp vào trung lộ nhằm hạn chế không gian hoạt động của Messi và các tiền vệ sáng tạo bên phía Argentina. Mỗi khi Argentina đưa bóng ra biên, Caverde chấp nhận để đối thủ tạt bóng thay vì mở khoảng trống ở khu vực trung tâm. Đó là lựa chọn hợp lý. Trong suốt hơn 90 phút đầu tiên, cách phòng ngự này đã khiến Argentina gặp rất nhiều khó khăn trong việc tạo ra các cơ hội thực sự rõ ràng. Tuy nhiên, bước sang hiệp phụ, dấu hiệu xuống sức bắt đầu xuất hiện. Không phải ở tinh thần thi đấu, bởi Caverde vẫn chiến đấu bằng tất cả sự quả cảm. Điều giảm sút là tốc độ di chuyển và khả năng giữ cự ly đội hình sau gần 2 giờ vận động với cường độ rất cao. Argentina lập tức tận dụng thời điểm đó. Ngay đầu hiệp phụ, sức ép liên tục được tạo ra trước khung thành của Vozina. Sau một tình huống bóng cố định, Lisandro Martinez có mặt đúng vị trí để dứt điểm cận thành, đưa Argentina vượt lên dẫn trước 2-1. Đó là phần thưởng xứng đáng cho những đợt tấn công không ngừng nghỉ của nhà đương kim vô địch. Nhưng Caverde thêm một lần nữa khiến cả thế giới phải kinh ngạc. Họ không hề sụp đổ sau bàn thua. Trái lại, đại diện châu Phi tiếp tục kiên trì dưới lối chơi của mình, chờ đợi thời cơ từ những pha chuyển đổi trạng thái. Khi Argentina dâng đội hình lên quá cao, khoảng trống phía sau hàng thủ lại xuất hiện. Phút 123, Sydney Cabral tung cú dứt điểm đẹp mắt, đưa trận đấu trở về vạch xuất phát với tỷ số 2-2. Một lần nữa, Argentina bị kéo trở lại trạng thái căng thẳng cực độ, còn Cape Verde tiến rất gần tới loạt sút luân lưu lịch sử. Please open your app to... Đây chính là thời điểm bản lĩnh của một nhà vô địch được thử thách. Argentina không còn nhiều thời gian, thể lực của các cầu thủ cũng suy giảm đáng kể sau hơn 100 phút thi đấu liên tục. Tuy nhiên, điều khác biệt nằm ở chỗ họ vẫn duy trì được áp lực tấn công với cường độ cao, liên tục đưa bóng vào khu vực nguy hiểm, thay vì nóng vội dứt điểm từ xa. Scaloni liên tục yêu cầu các cầu thủ mở rộng biên độ tấn công. Angel Di Maria thường xuyên giữ vị trí rất rộng ở hành lang cánh, tạo điều kiện để các tiền đạo di chuyển cắt vào khu vực giữa trung vệ và hậu vệ biên của Cape Verde. Đó cũng chính là khu vực quyết định số phận trận đấu. Phút 1-10, Di Maria thực hiện quả căng ngang rất khó chịu vào vùng cấm. Trong nỗ lực cản phá trước sức ép của Lautaro Martinez, trung vệ Diné vô tình đưa bóng về lưới nhà. Argentina vượt lên dẫn 3-2 trong sự vỡ òa của toàn bộ khán đài Hard Rock Stadium. VN Expressed on your app to see this link. Những phút còn lại chứng kiến Cape Verde dốc toàn bộ đội hình lên tìm bàn gỡ. Ngay cả thủ môn Vozina cũng tham gia hỗ trợ tấn công ở các tình huống cố định cuối trận. Tuy nhiên, Argentina đã bảo toàn được lợi thế mong manh để giành tấm vé vào vòng 16 đội sau 120 phút đầy cảm xúc. Nhìn vào diễn biến trận đấu, có thể thấy chiến thắng của Argentina không đến từ một màn trình diễn áp đảo tuyệt đối. Họ phải đối mặt với một đối thủ được tổ chức tốt, thi đấu kỷ luật và luôn biết cách gây khó khăn trong những thời điểm quan trọng. Chính điều đó khiến chiến thắng này mang nhiều ý nghĩa hơn một tấm vé đi tiếp. Nó cho thấy World Cup luôn là giải đấu mà khoảng cách giữa các đội tuyển ngày càng được thu hẹp. Chỉ cần một khoảnh khắc mất tập trung hoặc một sai số nhỏ trong tổ chức phòng ngự, ngay cả nhà đương kim vô địch thế giới cũng có thể phải trả giá rất đắt. Nếu chỉ nhìn vào tỷ số 3-2 sau 120 phút, nhiều người sẽ cho rằng Argentina đơn giản chỉ gặp một ngày thi đấu khó khăn. Nhưng khi bóc tách trận đấu dưới góc độ chiến thuật, có thể thấy đây là cuộc đối đầu mà Cape Verde đã chuẩn bị rất kỹ để hạn chế tối đa sức mạnh của nhà đương kim vô địch thế giới. Điểm nổi bật nhất trong cách vận hành của Cape Verde là khả năng duy trì khối đội hình phòng ngự cực kỳ kỷ luật. Thay vì tổ chức pressing tầm cao, họ chủ động lùi thấp, thu hẹp không gian ở trung lộ và buộc Argentina phải triển khai bóng ra hai cánh. Đó là phương án hợp lý. Argentina là đội bóng sở hữu nhiều cầu thủ có khả năng xử lý trong phạm vi hẹp rất tốt, đặc biệt là Lionel Messi, Enzo Fernandez và Alexis Mac Allister. Nếu để các cầu thủ này có khoảng trống hoạt động giữa hai tuyến, Cape Verde sẽ rất khó chống đỡ. Bởi vậy, gần như trong suốt trận đấu, đại diện châu Phi luôn ưu tiên bảo vệ khu vực trước vòng cấm, chấp nhận nhường không gian ở hai biên nhưng kiên quyết không để Argentina dễ dàng xuyên phá trung lộ. Trong phần lớn thời gian thi đấu, kế hoạch đó phát huy hiệu quả.
Argentina kiểm soát bóng nhiều hơn nhưng không dễ tạo ra những cơ hội rõ rệt như thường thấy. Messi nhiều lần phải lùi sâu nhận bóng, kéo theo hậu vệ đối phương nhằm tạo khoảng trống cho các đồng đội phía trên. Điều đó cũng cho thấy Cape Verde đã nghiên cứu rất kỹ cách vận hành của Argentina. Họ không cố gắng khóa chặt riêng Messi, họ tìm cách hạn chế toàn bộ hệ thống phối hợp xung quanh Messi. Đó là khác biệt rất lớn. Khi không còn nhiều khoảng trống giữa các tuyến, Argentina buộc phải tăng cường các tình huống đưa bóng ra biên rồi căng ngang hoặc treo bóng vào vòng cấm. Đây không phải phương án tấn công sở trường của Albiceleste, nhưng lại là giải pháp phù hợp trước một đối thủ phòng ngự số đông. Ở chiều ngược lại, Cape Verde gần như không duy trì quyền kiểm soát bóng trong thời gian dài. Mỗi khi đoạt bóng, họ chuyển trạng thái rất nhanh. Các đường chuyền đầu tiên luôn hướng lên phía trước thay vì chuyền ngang hoặc chuyền về. Nhờ vậy, Argentina nhiều lần bị đặt vào tình huống phải lùi nhanh để chống phản công. Hai bàn thắng của Cape Verde đều phản ánh rất rõ triết lý ấy. Họ không cần nhiều cơ hội. Họ chỉ cần tận dụng thật tốt những khoảnh khắc hàng phòng ngự Argentina mất cân bằng. Đó là lý do vì sao dù bị đánh giá thấp hơn rất nhiều, Cape Verde vẫn khiến Argentina phải chơi tới 120 phút. Từ góc nhìn của Lionel Scaloni, trận đấu này cũng cho thấy khả năng điều chỉnh rất đáng chú ý của ban huấn luyện Argentina. Sau khi nhận thấy việc phối hợp trung lộ không còn hiệu quả như hiệp 1, Argentina bắt đầu tăng cường khai thác hai hành lang cánh. Các hậu vệ biên dâng cao hơn. Những cầu thủ chạy cánh giữ vị trí rộng hơn. Các tiền đạo liên tục di chuyển cắt vào khoảng trống giữa trung vệ và hậu vệ biên đối phương. Chính những thay đổi đó đã tạo ra sức ép ngày càng lớn trong hiệp phụ. Bàn phản lưới quyết định của Gini cũng xuất phát từ một tình huống gây áp lực rất điển hình. Quả căng ngang của Di Maria được đưa vào đúng khu vực nguy hiểm giữa thủ môn và hàng phòng ngự. Khi Lautaro Martinez băng cắt, Dini buộc phải can thiệp trong tư thế rất khó. Chỉ một sai số nhỏ cũng đủ khiến bóng đổi hướng đi vào lưới nhà. Đó là một pha bóng thiếu may mắn với Cape Verde, nhưng cũng là hệ quả của việc Argentina duy trì sức ép liên tục trong những phút cuối hiệp phụ. Điều đáng khen nhất của Cape Verde không nằm ở kết quả. Điều đáng khen là cách họ khiến một trong những đội tuyển mạnh nhất thế giới phải thay đổi kế hoạch thi đấu, phải liên tục điều chỉnh chiến thuật và chỉ có thể giành chiến thắng bằng một khoảnh khắc quyết định ở cuối hiệp phụ. Đó là màn trình diễn cho thấy khoảng cách giữa các nền bóng đá đang ngày càng được thu hẹp. Ở World Cup hiện đại, không còn những trận đấu dễ dàng. Chỉ cần một đội bóng có tổ chức tốt, kỷ luật chiến thuật và tinh thần thi đấu mạnh mẽ, họ hoàn toàn có thể tạo ra sức ép rất lớn lên bất kỳ ứng cử viên vô địch nào. Với Argentina, đây vừa là chiến thắng quý giá, vừa là lời cảnh báo đúng lúc trước khi bước vào vòng 16 đội. Những đối thủ phía trước chắc chắn sẽ nghiên cứu rất kỹ cách Cape Verde đã gây khó khăn cho Albiceleste, và Lionel Scaloni sẽ cần tiếp tục hoàn thiện đội hình nếu muốn bảo vệ thành công chức vô địch thế giới. Chiến thắng 3-2 sau 120 phút giúp Argentina giành quyền vào vòng 16 đội. Nhưng đây chắc chắn không phải màn trình diễn khiến Lionel Scaloni có thể hoàn toàn hài lòng. Trái lại, trận đấu này đã chỉ ra nhiều vấn đề mà Albiceleste cần nhanh chóng khắc phục nếu muốn tiếp tục hành trình bảo vệ chức vô địch World Cup. Điều đầu tiên là khả năng kiểm soát thế trận khi đối đầu với những đội bóng phòng ngự số đông. Argentina vẫn tạo ra được sức ép và duy trì quyền kiểm soát bóng trong phần lớn thời gian thi đấu, nhưng hiệu quả ở khu vực 1/3 cuối sân chưa thực sự tương xứng. Khi đối phương thu hẹp không gian trước vòng cấm, các phương án phối hợp trung lộ không còn phát huy hiệu quả như thường lệ. Đó là lý do Scaloni phải liên tục điều chỉnh cách tiếp cận trong hiệp 2 và hiệp phụ. Vấn đề tiếp theo là khả năng chuyển đổi trạng thái phòng ngự. Hai bàn thua trước Cape Verde đều đến sau những tình huống mà Argentina chưa tổ chức lại đội hình đủ nhanh. Đây là điểm mà những đối thủ mạnh hơn chắc chắn sẽ khai thác ở các vòng đấu tiếp theo. Trong một giải đấu có tính loại trực tiếp, chỉ một khoảnh khắc mất tập trung cũng có thể khiến mọi nỗ lực của cả giải đấu trở nên vô nghĩa. Tuy nhiên, bên cạnh những điểm cần cải thiện, Argentina cũng cho thấy bản lĩnh của một nhà vô địch. Họ không hoảng loạn khi bị gỡ hòa. Họ không đánh mất cấu trúc đội hình khi trận đấu kéo dài sang hiệp phụ. Quan trọng hơn, họ vẫn duy trì được sự kiên nhẫn để tìm kiếm cơ hội
thay vì nóng vội dâng toàn đội hình lên tấn công. Đó là phẩm chất mà không phải đội tuyển nào cũng sở hữu. Về phía Cape Verde, dù phải dừng bước, họ hoàn toàn có thể rời giải với niềm tự hào. Lần đầu tiên tham dự World Cup, họ không chỉ vượt qua vòng bảng mà còn đẩy nhà đương kim vô địch thế giới vào một cuộc chiến kéo dài 120 phút. Màn trình diễn ấy cho thấy Cape Verde không còn là hiện tượng nhất thời mà đang từng bước khẳng định vị thế của mình trên bản đồ bóng đá quốc tế. Đối với Lionel Messi, bàn thắng ở phút 29 một lần nữa chứng minh giá trị của một cầu thủ luôn biết tạo khác biệt trong những thời điểm quan trọng. Dù đã bước sang giai đoạn cuối sự nghiệp, anh vẫn là trung tâm trong lối chơi của Argentina, không chỉ bằng khả năng ghi bàn mà còn bằng kinh nghiệm, nhãn quang chiến thuật và khả năng điều tiết nhịp độ trận đấu. Phía trước, Argentina là thử thách mang tên Ai Cập ở vòng 16 đội. Nếu muốn tiếp tục tiến sâu, Scaloni và các học trò sẽ cần cải thiện khả năng phòng ngự khi chuyển trạng thái, đồng thời tìm thêm những phương án tấn công đa dạng hơn trước các đối thủ chủ động chơi lùi sâu. World Cup chưa bao giờ là hành trình dễ dàng đối với bất kỳ nhà vô địch nào. Chiến thắng trước Cape Verde không chỉ mang về tấm vé đi tiếp, mà còn là lời nhắc nhở rằng mỗi vòng đấu phía trước sẽ khắc nghiệt hơn, mỗi sai lầm sẽ phải trả giá đắt hơn, và mỗi cơ hội đều cần được tận dụng một cách tối đa. Nếu các bạn yêu thích những video phân tích chiến thuật chuyên sâu, bám sát dữ liệu và diễn biến thực tế của từng trận đấu, đừng quên nhấn đăng ký kênh, like và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung mới nhất về World Cup 2026. Còn theo các bạn, điều gì khiến Argentina gặp nhiều khó khăn nhất trước Cape Verde? Là hệ thống phòng ngự đầy kỷ luật của đại diện châu Phi hay chính Argentina vẫn chưa đạt phong độ cao nhất ở giai đoạn knockout? Hãy để lại quan điểm của bạn ở phần bình luận. Tôi sẽ đọc và trao đổi cùng các bạn trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở những phân tích chiến thuật tiếp theo.